Đi. Ngồi xuống. Anh biết tội mình chưa? Hả? Tôi có làm gì đâu các anh lại bắt tôi. Anh không làm gì, tại sao anh lại chạy trốn? Bây giờ chúng tôi đã có đầy đủ bằng chứng chứng minh là anh đã vi phạm pháp luật rồi. Anh hiểu chưa? Tôi có làm gì đâu. Chứng cứ gì đưa đây, nhanh lên không tôi còn đi về. Cậu còn ngoan cố à? Hả? Chúng tôi đã có đầy đủ bằng chứng từ video, hình ảnh, cả ghi âm nữa. Anh hiểu chưa? Anh không thể thoát được cái tội này đâu. Anh tưởng chúng tôi không có bằng chứng à? Tất cả các bằng chứng đã được cất giữ ở đây rồi. Tôi hỏi cậu, tại sao cậu lại thuê đàn em vào nhà tôi để mà làm hại vợ tôi? Cậu nói đi. Ông nào? Tôi không biết. Anh còn bị trói à? Tên đàn em của cậu đã bị chúng tôi bắt giữ và đã khai hết ra rồi. Cậu còn có gì để chối cãi không? Bây giờ cậu mà khai hết ra, may ra còn có sự khoan hồng của pháp luật. Cậu hiểu chưa? Anh mong ngoan ngoãn khai ra hết sự thật đi. Tôi không làm gì hết. Thằng Hậu là thằng nào? Tôi không có đàn em. Còn chuyện vợ anh bị hãm hại thì tôi không biết. Tôi hỏi anh lần cuối, bây giờ anh có khai ra hết sự thật không? Tôi không làm gì sai. Có khai không? Nào, có khai không? Hả? Có khai không? Hả? Bây giờ anh khai ra hết đi. Vụ Vê Tuân là như thế nào? Bắt đầu từ đấy đi. Rõ chưa? Có chưa? Tôi có làm gì đâu. Tôi chỉ đến đòi nợ Tuân thôi mà. Đòi nợ mà đánh cho người ta bầm dập thế này à? Đó. Hay là chạy trên rừng mấy hôm quên hết rồi? Để tôi nhắc lại cho nhá. Thật sự là tôi không có tội gì hết. Anh vẫn còn cứng đầu nhỉ? Được rồi. Chúng tôi sẽ đưa ra các bằng chứng để cho anh nhớ lại. Đây là bằng chứng rất là thuyết phục. Kể cả anh không khai ra thì chúng tôi vẫn có thể khép tội anh được. Nhìn đi. Đây là hình ảnh video bằng chứng mà cậu và cậu Hậu đã giao dịch với nhau. Cậu còn có gì để chối không? Bằng chứng tất cả đều đầy đủ ở đây. Cậu còn có cái gì để chối cái không? Đó là video cắt ghép. Đây là video cắt ghép. Không thể nào là bằng chứng được. Tôi nói cho anh biết trước. Từ cái vụ hôm 31 tháng 12 năm 2025, anh đã đến nhà anh Tuân với mục đích là đòi nợ. Sau khi đòi nợ không được, anh đã ép nợ và lấy bao thóc đi. Lúc đấy tôi với cảnh sát Minh đã xuất hiện và thấy anh. Lúc đó anh đã bỏ trốn. Anh còn nhớ không? Hôm đấy anh đã bỏ trốn. Sau đó anh tức giận vì hành vi của mình không đạt được mục đích là đòi nợ ở Tuân. Nhưng mà theo quy định, hai bên đã thỏa thuận ký vào biên bản chấm dứt việc đòi nợ hay là xích mích nhau. Hành vi đấy cần phải chấm dứt. Hai bên đã ký vào biên bản rồi. Anh không làm theo biên bản, anh đã bị vi phạm pháp luật. Anh hiểu chưa? Cái vụ đấy của anh đã bắt tôi, giam tôi và đã phạt hành chính tôi rồi. Bây giờ các anh còn bảo tôi vi phạm cái gì nữa? Đúng vậy. Nếu mà anh đúng làm theo biên bản, chúng tôi bắt anh xong tạm giam thì anh được thả rồi. Nhưng sau đó anh lại làm một loạt hành động tiếp theo. Đó là thuê người, thuê đàn em, chính là tên Hậu, xông vào nhà tôi. Chúng tôi đã bắt được tên Hậu, có video là bằng chứng. Hắn đã khai ra hết, chính là anh đứng đằng sau để thuê hắn. Anh có gì để chối không? Tôi đã nói rồi,
Hậu không phải là đàn em của tôi không quen biết hắn. Thế tại sao hắn lên đây lại khai là rất quen biết cậu và chính cậu đã là người thuê hắn, đưa tiền cho hắn, ép hắn làm? Sau đó chúng tôi còn gọi video, gọi điện thoại cho cậu và tên Hậu có nói chuyện, chúng tôi có ghi âm. Cậu còn có gì để chối không? Đâu, video đâu? Tôi chưa gọi cho hắn cuộc điện thoại nào. Đồng chí Minh, đồng chí lấy ghi âm cuộc gọi ra đây. Đây có ngay, đây có phải đoạn ghi âm mà cậu và Hậu đã thảo luận với nhau không? Chúng tôi đã có đầy đủ bằng chứng rồi, cậu còn không thừa nhận à? Tất cả các tình tiết chúng tôi khi thẩm tra cậu không hợp tác, chúng tôi đều viết vào sổ tay, và sau này lên tòa xử lý cậu sẽ là người phải gánh thêm những tình tiết như thế nữa, cậu hiểu ra chưa? Bây giờ tôi mong cậu hợp tác để chúng ta làm việc cho nó xong. Có, nhưng tôi chỉ bảo nó theo dõi Tuân thôi, chứ không bảo nó hãm hại gia đình anh. Tôi nói cho anh biết trước, tất cả các hành vi theo dõi ai đều là hành vi vi phạm pháp luật, xâm phạm đến quyền riêng tư của cá nhân, anh hiểu rõ chưa? Điều thứ hai, tôi muốn nói cho anh biết là tên đàn em của anh đã khai ra hết rồi. Không phải anh yêu cầu hắn theo dõi Tuân, mà là theo dõi tôi và trực tiếp ra tay khi tôi không có ở nhà, làm hại vợ tôi. Anh có gì để chối không? Nó nói láo, không phải như thế đâu. Bây giờ anh gọi nó ra đây. Bây giờ chúng tôi đã có bằng chứng chứng minh rằng anh với Hậu đã làm việc với nhau. Bây giờ chúng tôi không cần gọi Hậu ra đây để đối chất, chúng tôi chỉ lấy lời khai tạm thời của anh thôi. Còn sau này về việc điều tra sẽ giao cho một bên khác xử lý. Bây giờ nếu mà anh khai thật ra, sau khi các bên liên quan điều tra ra hết, anh còn được giảm nhẹ tội về các tình tiết hợp tác với công an, anh hiểu rõ chưa? Vụ việc đấy chúng tôi sẽ tạm dừng nếu mà cậu không khai. Việc thứ hai liên quan đến nhà đồng chí Minh. Ngày 3 tháng 1 năm 2026, cậu đã xông vào nhà đồng chí Minh lúc 3 giờ chiều, có ý đồ tấn công nhà, cậy cửa nhưng mà không thành công. Sau khi đồng chí Minh phát hiện từ camera và có nói qua camera, cậu đã chạy, đúng không? Không, tôi không biết. Tôi chưa bao giờ làm việc đấy. Đến giờ này mà cậu còn chối cái được à? Đây, chúng tôi có hình ảnh trực tiếp. Đây là hình ảnh trích xuất từ camera nhà tôi. Đây không phải tôi, chỉ là người giống người thôi, đeo khẩu trang rồi, không nhìn rõ mặt. Hình ảnh này vẫn chưa đủ thuyết phục với anh đúng không? Tôi nói cho anh biết trước, bây giờ chúng tôi có quá nhiều bằng chứng về anh rồi. Bây giờ anh mà không khai ra nữa thì không còn cơ hội nữa đâu, anh Nam à. Anh rõ chưa? Bây giờ tôi sẽ kể tất cả các tội danh mà anh đã làm. Thứ nhất, hành vi cá cược sai pháp luật, đánh bia với mức số tiền quá lớn là 300 triệu đồng. Thứ hai là hành hung xông vào nhà người khác. Thứ ba là ăn trộm các tài sản của người khác. Anh có nhận tội không? Ăn cắp tài sản gì? Tôi ăn cắp ăn trộm cái gì? Anh đừng có mà vu khống tôi. Chúng tôi không bao giờ vu khống cho người tốt cả. Chúng tôi làm việc có căn cứ, có cơ sở. Anh còn nhớ lúc anh bỏ trốn, anh chạy bằng gì không? Anh Nam, tôi đang hỏi anh đấy. Chiếc xe mà anh lấy để chạy trốn, anh lấy từ đâu? Tôi gì mà tôi? Đấy là anh cướp xe của người dân đi đường, anh hiểu chưa? Bằng chứng
thì chúng tôi đã nhìn tận mắt rồi, không cần phải chứng minh gì cả. Bây giờ anh kể cả yêu cầu video thì chúng tôi vẫn có thể trích xuất ra cho anh được, anh hiểu rõ chưa? Với cái hình thức là ăn trộm ăn cắp tài sản, anh có thể ngồi tù rồi, hiểu chưa anh Nam? Bây giờ anh còn làm một loạt phi vụ như thế nữa, anh mà không hợp tác, anh hiểu cái mức độ nguy hiểm của anh chưa? Bây giờ mong anh hợp tác với chúng tôi làm rõ vụ này. Về khai đi. Bây giờ tôi sẽ khai, mong các anh giảm nhẹ tội cho tôi. Bây giờ anh khai hết cho chúng tôi quá trình mà anh phạm tội, tất cả từ quá trình mà anh xâm nhập vào nhà Tuân đến lúc anh bị bắt. Về anh khai đi. Ngày 31 tôi có đến nhà Tuân để thu tiền nợ. Do tôi vẫn còn cay cú nó, bởi vì nó chơi thua tôi với số tiền 300 triệu. Số tiền đó rất lớn. Tôi cũng mong nó trả được phần nào trước. Sau khi tôi đến nhà nó, tôi lục nhà nó thì không có cái gì đáng giá. Không có gì đáng giá nên tôi lấy tạm báo thóc. Vụ việc đấy các anh cũng biết rồi đấy. Được rồi, chúng ta tạm bỏ qua phần này. Tiếp theo là vụ việc anh thuê đàn em là Hậu. Cậu kể hết quá trình ra đi. Do tôi cay cú anh nên tôi mới xông vào nhà anh để hãm hại vợ anh. Do hôm đó tôi cũng say rượu nên không kiểm soát được bản thân, và tôi cũng đến nhà anh thực hiện hành vi hành hung, và cũng may không có chuyện gì xảy ra. Sau vụ bị vợ anh đánh, tôi đã thuê đàn em để đến trả thù. Đấy là thuê Hậu kia. Cậu là dùng tiền để thuê hay là chỉ sai khiến thôi? Nó là đàn em của tôi nên tôi ra lệnh nó đi làm. Không có một đồng tiền công nào? Không. Khi nó bị bắt, tôi có nhận được một cuộc điện thoại của nó. Trong đó tôi nghe thấy giọng của anh nên tôi sợ, tôi đã chạy trốn. Rồi. Thế cậu phải kể ra chi tiết đã chạy trốn đi những đâu, và trong lúc chạy trốn đã làm ra những hành vi phạm tội nào nữa không? Trong quá trình chạy trốn tôi có bỏ trốn lên rừng, và sau đó hành vi phạm tội tiếp theo của tôi là tôi có ăn trộm một chiếc xe máy ở lề đường. Được rồi, chúng tôi tạm chấp nhận lời khai của anh. Đồng chí Minh đã ghi rõ vào rồi. Bây giờ chúng tôi cần anh viết thêm một bản tường trình nữa, viết đầy đủ, rõ ngày tháng, giờ diễn ra sự việc cho tôi, để tôi đối chiếu lại với lời khai của anh. Sau đó cái bản tường trình này sẽ được cấp trên của chúng tôi điều tra để xác minh làm rõ vụ việc. Anh rõ chưa? Bây giờ anh phải khai thật ra, nhớ đến đâu với thời gian nào phải viết đầy đủ chi tiết vào cho tôi. Viết đi. Viết đi nha. Đồng chí chúng ta ra ngoài và công việc. Lát nữa chúng tôi vào kiểm tra. Cái này tôi nghĩ
hắn cũng đã sợ rồi, bắt đầu khai ra hết rồi. Tôi cũng hy vọng là hắn không có thêm đồng bọn nào nữa, không thì cũng rất là dở. Vậy lát nữa chúng ta vào, chúng ta phải hỏi thêm hắn xem là hắn có thêm đồng bọn hay là đàn em nào nữa không. Tôi cũng mong là vụ án này hết lại. Rồi, còn về vấn đề Tuân thì tôi nghĩ vụ việc này đã khép lại rồi thì thôi, hắn cũng không có tội gì cả. Từ lúc đầu đã cam kết với nhau như thế rồi, Tuân chỉ là người bị hại thôi. Cho hắn viết giấy khai xong chúng ta vào kiểm tra xem nào. Tôi viết xong rồi. Bản tường trình này cậu có ghi cũng rất là chi tiết, cũng khá là khớp với lại lời khai lúc nãy. Bây giờ tôi đọc qua để mà cậu xem chỗ nào còn thiếu hay không nhé. Anh có kể là vụ việc xảy ra từ bắt nguồn từ Tuân chơi cá cược, cho đến hành vi anh bắt đầu tức giận vì không lấy được tiền nên thuê đàn em. Sau đó anh có đến nhà cảnh sát Minh, ý định là vào phá hoại gia đình, nhà cửa của đồng chí Minh. Tiếp theo nữa, khi đàn em bị bắt, anh sợ và chạy trốn. Sau tiếp theo là lúc chạy trốn, anh có ăn trộm một chiếc xe máy của người dân để mà phục vụ cho việc chạy trốn. Anh còn bổ sung thêm điều gì nữa không? Không. Tôi đã thấy thế này thì tôi có được giảm nhẹ tội không? Vấn đề đấy chúng tôi cần phải xác minh làm rõ vụ việc anh có khai đúng lời khai này hay không. Thứ hai, chúng tôi sẽ căn cứ các tình tiết của anh gây ra tội để mà chiếu theo quy định của pháp luật. Còn về việc để giảm nhẹ tội hay không thì đấy là việc của tòa án, anh rõ chưa? Còn hôm nay anh đã hợp tác khai ra rõ hết, chúng tôi sẽ trình báo lên cấp trên. Còn cái thứ ba tôi cũng nhắc nhở anh luôn, bây giờ anh có đàn em hay là đồng bọn nào nữa không để thực hiện những cái hành vi trên? Còn có ai tiếp tay hay là xúi giúp anh hay không? Anh phải khai rõ hết ra, rõ chưa? Thế có ai nữa không? Không. Chỉ Rồi. có mỗi tôi thôi. Về tôi ký vào biên bản thì trình bày cho tôi, ký và ghi rõ họ tên. Được rồi. Bây giờ anh đi theo tôi vào phòng tạm giam để chúng tôi điều tra làm rõ vụ án.
cuối cùng bắt được hắn rồi. Giờ chúng ta chỉ đợi ngày xét xử nữa thôi. Vụ việc này tôi sẽ bàn giao lên cấp trên để xử lý cho nó xong đi. Còn việc tên Nam này có câu kết với ai không thì đến lúc đấy cấp trên người ta sẽ điều tra, sẽ xét xử kỹ hơn chúng ta được để mà làm rõ vụ việc này. Được rồi, cậu cũng hết giờ, cậu về nghỉ ngơi đi. Lát nữa tôi sẽ mang hồ sơ của anh để bàn giao lên cấp trên.